Biệt đội X6, một chương trình truyền hình thực tế hành động, đối kháng, tương tác và hài hước. Bao gồm 5 thành viên cố định là 5 nghệ sĩ với những cá tính, thế mạnh khác nhau, cùng một nghệ sĩ khách mời đặc biệt cho mỗi hành trình. Họ được chia thành các đội và cùng nhau thi đấu đối kháng, thực hiện các thử thách mà ekip sản xuất đưa ra. Để tìm đội chiến thắng, trong 6 thành viên của biệt đội X6 sẽ có một nhân vật là nhân tố X bí ẩn. Khó khăn cho mỗi thành viên lại nhân đôi khi vừa phải trở thành người chiến thắng, vừa phải lật đẩy được nhân vật X này. Nhiệm vụ tự di chuyển trong thời gian tối đa 45 phút chỉ bằng số tiền mà chương trình cung cấp 150.000. Hai đội phải di chuyển về nơi nghiên cứu và trưng bày các tác phẩm mỹ thuật Việt Nam, thế giới, và đặc biệt nơi này đang lưu giữ một hiện vật quốc gia có tên là Vườn Xuân Trung Nam Bắc. Trong thời gian quy định, nếu đến đích và nhận được 2 điểm, về đích và tiêu ít tiền hơn 1 điểm, về đích và lấy cờ trước 1 điểm. Mình sẽ lấy màu đỏ nè. Anh chở em ra bảo tàng mỹ thuật được. Giờ hả? 3 xe chở 3 cô là. Trời ơi, 3 xe giờ chắc không có rồi. Ra chụp cho tấm hình cái đã. Để tụi em đang thi. Anh cho em mượn tiền được không? Được. Bữa nào tụi em có thời gian em quay lại, anh cho em mượn cỡ 100.000. Được. Thấy mấy trăm? Thôi 100 thôi, 100 thôi. Ảnh còn có 200 hả? Dạ cảm ơn anh nhiều, cảm ơn đội anh nhiều. Chụp hình với anh đi, lẹ đi. Đâu? Chụp hình đi. Em mà từ đây ra đó nhiêu tiền tụi bay? 170 mình dư tiền. Lấy luôn 100 nữa nè. Thôi được rồi, tụi em có 150 thôi. Vậy hả? Dạ, cảm ơn anh nhiều. Bây giờ chỉ cần chỉ muốn ăn thôi. Em đói chưa Ngân? Đói. Đói. Sáng giờ em chưa ăn gì hết trơn. Thôi mình nghỉ đi. Mình nghỉ đi. Cầm 150 đi ăn, mỗi đứa 50. Đi ăn không? Có hủ tiếu cũng được. Sau nửa ngày chúng tôi phòng cháy chữa cháy thì bây giờ sức đã cạn, lực đã kiệt. Bây giờ chỉ cần chỉ muốn ăn thôi. Phải không? Phải xem mình không? Phải không? Đúng rồi, đi. Ủa về đích và lấy cờ trước nữa là sao mình phải đi kiếm cờ? Không. Đội trưởng đâu có được làm điệp viên. Ai đồn? Hả? Đi. Đi. Cái gì? Ủa? Ai ít tiền hơn người đó thắng. Anh giảm giá cho tụi em với. Bớt em vài ngàn. Yeah. Cho được 150 á. Mình được khách tặng nhiều chứ mấy khi mình tặng khách đâu, đúng không? Cảm ơn anh. Đây, 100.000. 100.000. Tụi em chỉ còn 50. 50 thôi. Thiếu 50 tới nơi mới đưa 50 nữa. 100 là 100 mới trả. Rồi vậy luôn hả Tuấn? Trong khi vậy mình có thể chia nhau đó. Ở bên kia ai là điệp viên nhỉ? Em Bazo không? Bách rồi nó kêu bé kia chọn Kiều Minh Tuấn với ai? Và chắc gì thằng Nữa con thì không có đa nghi vậy. Bà này bà đang nghi Ok vậy nó sợ đi. luôn. Không thì nơi nguy hiểm nhất là cái nơi an toàn nhất. Có khi nào tôi không? Để tôi coi kỹ lại tin nhắn. Rồi coi là con có nhận được cái tin nhắn nào bạn làm điệp viên không? Ai bò ấy là Em cũng phải coi lại. Tìm được điệp viên. Đó là chị Thanh. Em nghĩ tìm Ngân hả? Anh nghĩ là sĩ Thanh. Tại sao anh nghĩ sẽ anh? Tại vì sĩ Thanh hôm nay thấy kỳ kỳ á. Không, bình thường nếu mà nó nói dối là nhớ không? Cái con mắt nó vậy nè. Không, mắt lúc nào cũng vậy. Mắt vậy nè. nói chung mà hả, cứ chỉ qua chỉ lại là nhiều khi hai người đang bàn nhau biết đâu một trong hai người là điệp viên. Rồi nói vậy là biết thấy chưa? Nói thiệt đó không? Có thể em là kỳ điệp viên á. Đâu không có được loại trừ. Em tới em đặt vấn đề với lại tài xế là muốn ấy mà. Đâu có phải đoán nữa. Ủa?
Chứ dẹo đây là gì? Ủa gì đội đen đâu? Kiếm tranh Đi không? kiếm tranh đi, đi. Kiếm tranh gì vậy? Ê, đọc kỹ trong đó đi. Đi kiếm tranh mà. Đọc ở trong đó đi. Để em đọc. Dạ đây em gửi anh nha. Cảm ơn anh nhiều. Dạ cảm ơn anh. Cảm ơn anh nha. Chúc anh sức khỏe nhiều khách nha. Anh lấy mấy khách kia anh lấy tiền bo lại. Lần sau mà có duyên gặp thì em sẽ trả tiền nhiều hơn. Lần này tụi em không có tiền. Ủa đi dân ở nào ta? Kìa. Trời ơi, bên đây tới rồi nè. Bên đây tới rồi. Rồi kìa đứng trước mặt trốn cái gì trời? Trốn cái gì? Đi lúc nào á? Đi sao mà? Đi sao em đó? Sao mày tới trước hay vậy? Chạy bộ lấy mồ luôn á. Người ta đi đúng đường. Trời mà Chứ là mình đâu có điểm chuyên đó, cái đường đi nó gần đó vậy thôi. Rồi. Tính tiền đi rồi tính điểm đi rồi mình thua, lần nào mình cũng mua mà. Bên được bao nhiêu tiền? 100.000. Là còn dư 50.000 hả? Mất tiền rồi. Thiệt luôn. Còn cái bánh này là lấy tiền đâu mua? Cái này là quay phim cho đói quá. Quay phim vậy là điệp viên rồi, quay phim đâu có cho đồ như này đâu. Thủy Thanh đã xin quay phim cho một ly chè 5.000 mà không cho. Không cho. Nhưng mà chương trình đó là chỉ cho có 150 à, mà lên cái xe Nè. Rồi ok. Góp tiền liền chị. đâu 100.000 ai giữ. Em không giữ. Chị giữ. Em xin kìa, em móc một túi tiền. Chắc tôi đè hai người qua Thì Trung bên Quốc quá. đây như một chân Rồi với lộn tốn được các bạn nào luôn hả? 100.000 này thì để cho đội chị có thắng hay không biết, nhưng mà chị sẽ đem tiền này về tối là chị đi ăn với con chị. Ủa còn hai em Có hai đứa em há mở hả? Lát chị sẽ mua chè cho tụi em ăn. Rồi giờ cuối cùng công bố điểm đi. Hết giờ. Đội bên này xuống xe. Vậy là đâu có Vậy không tính cái gì hả? Để giờ là con điền số tiền của hai đội. Chưa lỡ chiếc đòn. Rồi thua 1 điểm gì đâu. Trong thời gian 10 phút, hai đội sẽ xem và ghi nhớ hết tác phẩm và tác giả các bức hình trong nhóm tác phẩm mỹ thuật hiện đại sau năm 1975 đang được trưng bày trong bảo tàng. Sau đó di chuyển đến nhà hàng Hoàng Yến, chương trình sẽ kiểm tra bằng hình ảnh. Mỗi bức tranh đưa ra trong 15 giây, hai đội sẽ rung chuông giành quyền trả lời đúng cả tên mỗi bức tranh và tên tác giả sẽ được 2 điểm. Từ này đó. Sau mà. Đội kia mất tích rồi chị thấy không? Bây giờ phải nhớ bao nhiêu bước? Nhiều lắm nó còn bên kia nữa. Trời nhiều quá vậy. Dương Đình Chiến, sao mấy người này tên khó nhớ thế? Tự vệ Ba Sơn. Bây giờ này cái này là tác phẩm Gần bùn của Đặng Cang. của Đặng Cang. Tại sao? Tại cái mặt hơi tròn tròn nhìn giống như cái mặt Cang. Đó. Để thêm Cang vô đó để hồi nhớ Đặng Cang. Đặng Cang. Còn này Này là Đỗ Mạnh nó Cương. rất là fashion. Nó Rất là thời trang. Đỗ Mạnh Cương. gì những mảnh đời bất hạnh. Thì tên là tác giả Đỗ Mạnh Cương. Thì mình nhớ là giống như là nhà thiết kế Đỗ Mạnh Cương hỏi quyền đi. Rồi bây giờ vô cái vòng này cũng như là vòng cuối cùng. Thì hiện tranh lên màn hình thì chúng ta sẽ rung chuông, ai nhanh tay chọn được cái chuông rung thì đội đó sẽ được giành quyền trả lời. Mỗi mà một lần thắng thì được 2 điểm. Yeah. Thử thách. Châu Việt Nam Quách Phong. Nhớ lại của Dương Đình Chiến. Rồi ok. Đúng rồi. Nhớ cái gì xong rồi. Bước tiếp theo. Tranh Gần bùn của Đặng Cang. Bước tiếp theo. Chưa gì vậy? Ủa em đụng trước rồi. Đừng mà ra chụp được đâu. Chưa gì trơn, nó chưa đấy. Ta chưa hiện hình nữa để ta vậy sao? Em thấy hình rồi cho nên em mới ấy. Nhưng mà Tuấn hết xuống dưới đất rồi. Anh cầm vậy không kịp. Quên luôn. Anh thôi. Cũng ai là
Chân dung bé gái. Của ai? Của tác giả Lê Vượng. Rồi. Tiếp theo nha. Cũng nhớ luôn. Tiếp theo. Đây là bức tranh bên cửa sổ, tác họa sĩ là Nguyễn Hoài Hương. Tiếp theo. Năm. Đây là bức tranh Gặp con trên đường Trường Sơn, tác giả Bùi Quang Ánh. Tức ghê. Chị em Tôn Thức Văn. Đây là bức tranh Thiếu nữ, tác giả Nguyễn Trung. Tiếp theo. Của mình. Mà quên rồi. Là sao? Bị trừ điểm đó nha. Là sao? Một, hai. Đêm ngày mùa của tác giả đúng là họa sĩ là. Họa sĩ là ai cũng biết họa sĩ hết. Hết giờ. 16 giây luôn rồi đó. Sai bên đây trả lời lại. Không, em không biết cái này. Ôi, không nhớ đâu phải Phong Anh đâu. Vậy đây em không. Đợi cho qua. Rồi hết giờ từ từ. Mình đáp án đi. Rồi tiếp. Đây là bức tranh Lung linh sắc màu, tác giả là Vĩnh Phối. Ủa mình thắng hả? Ủa mình nói được thì sao mình cũng phải canh mình không thấm. Bây giờ không được cái nào nữa. Em trúng đừng cái em chung phòng em có 2 cái à. Cái này 1, 3. Hãy phân định thắng thua và lật mặt được vương. Đợi Thắng được ăn một bữa ăn ngon của nhà hàng Hoàng Yến, được chưa? Phải phục vụ ăn uống cho đội Thắng và khách hàng. Nói chung khỏi cộng điểm nói chung là đội mình thua rồi đó. Bây giờ mình lật mặt đi để mình thắng. Rồi vậy đi. Bây giờ chúng ta sẽ lật mặt và bàn luận về điệp viên để lật mặt để coi ai sẽ được đi ăn cơm. Em nói trước. Tại vì mình cũng có nghi người trong đội mình, bảo để nghi cả chị Thanh với chị Cát Tường. Tại vì sáng thấy chị Thanh ra đứng đầu ra ngoài để chị với ban tổ chức. Còn chị Tường thì thấy hôm nay mặt chị lại có cái vẻ, cái mặt ngơ ngơ. Cái vào hỏi tới thì mặt hơi đơ đơ. Điệp viên chắc chắn phải trong đội tôi. Mà này tôi thề mấy lần mà bạn Trinh không phải tin tưởng vô cuộc sống nên bạn luôn nghi ngờ tôi. Mặc dù tôi nói tôi không phải. Tại em không biết không Chị không phải tại vì cái lời thề của chị gặp ai chị cũng thề nên là không thể nào tin được vậy. lúc nào em cũng nghi ngờ. Có niềm tin với nhau sao chung đội được. Khổ ghê vậy. Đó, thấy không? Ở trận sao khác đội. Ok. Trời ơi, sao mà chung đội được hay thiệt á. Đừng có mà phỉ báng người ta, phong cách của mỗi người một khác nhau. Chị thì chị phân tích đó là Chị nhìn em là chắc rồi là từ đầu tới khi chị bước vô là chị nhìn em chị không là chị ghi Bích Dô. Tại vì Bích Dô có nghỉ mấy kỳ thì ban tổ chức không bao giờ mà để mà một người nào mà thảnh thơi lâu vậy, đã nghỉ ngơi mấy kỳ du lịch đi liếc thì vô phải có cái nhiệm vụ làm điệp viên. Chị nghĩ vậy. Nhưng mà thật ra đó thì những cái đoạn đi xe taxi thì mình đâu có thấy mấy bạn đâu. Mấy bạn Giang, mấy bạn đi sao mà đi sau mà tới trước là chắc chắn điệp viên trong đội mấy bạn rồi. Cho nên là chị ghi Bích Dô. Thì em suy nghĩ cũng đơn giản thôi, không có cầu kỳ phức tạp. Đồng đội của mình em tin tưởng tuyệt đối không ai là tiên hết. Phải có niềm tin gì đó. Ngày này hôm nay chơi 2 đội á thì đội mình thua toàn tập thể lực rồi. Ngay từ đầu đã thua rồi. Cho nên là cái người điệp viên sẽ biết là ngày hôm nay sẽ chơi thể lực dữ lắm. Nên sẽ lôi về những cái thế mạnh vô hết đội mình. Ban đầu em nghĩ Bazo, nhưng mà Bazo hãy nói với Thanh đi. Bazo chắc không phải là điệp viên đâu hơn. Yeah, sao xin Bazo. Sao tự chuyện quá vậy? Kệ tôi. Tôi làm gì tôi làm. Bazo nói đi Bazo hợp về ok rồi. Cái này rất là dễ tin. Em nghĩ là Hoa hậu Quốc dân là điệp viên ngày hôm nay. Tại vì bạn trả lời rất là nhanh, tức là bạn có thể biết, có thể là Hoa hậu biết được đáp án, bạn sẽ nhớ sơ sơ mà không nhớ.
Có thể vậy, mà em suy nghĩ đơn giản, em thấy ai nghi ngờ em nói người đó thôi. Khi mà thấy cái trò chơi bước chân xuống thấy một cái dàn mà chơi thể lực thì mình đã nghĩ trong đầu chắc chắn là khi mình về đội nào mình sẽ cố gắng để có thêm nói, để có thêm Kiều Minh Tuấn Sao về. bé biết Sau cái quá trình mà di chuyển ngồi trên xe á thì em có nghi ngờ hai thành viên của em. Em nghi ngờ Kiều Minh Tuấn thật sự, tại vì em không thể nào tả được cho mọi người thấy được những cái hành động ở trên xe. Em không tả được cái đó, chỉ có những cái bắt gặp á mình mới thấy. Không tả được, không diễn viên mà diễn rồi đi, diễn lại cho đội này ta bắt chứ. Nó diễn có hay đâu. Giờ cuối cùng em đoán ai? Nói Kiều Minh Tuấn. Rồi Kiều Minh Tuấn nói lẹ đi cưng. Em không có biết đoán ai hết, tại vì em chơi không có để ý. Em không có biết tên. Đừng ép em cũng giống như là Trinh thôi. Sao anh làm vậy được, còn em làm vậy á, hai người sĩ xóa tôi dữ vậy? Nói chung thì Điệp viên hả? Sao đáng vậy? chị có thể nói mình là điệp viên ha. Nhưng mà em cũng bào chữa một chút. Tại sao Sĩ Thanh nói là em nhớ cái đó là giống như em biết trước đáp án. No, em không hề biết trước đáp án. Em chỉ học focus thôi, nhớ cái nào của em là em nhớ. Còn điệp viên hôm nay thì em nghi ngờ thành viên đội của em. Bây giờ Tại sao? Không phải vì Bazo đoán được tên em mà là cũng giống như Bazo nói, có nhiều cái hành động mà mình để ý mình mới biết được. Giống như lúc mà em còn đang mãi miết search cái ôi bức tranh này nó nằm ở đâu thì Bazo nói là về là bảo tàng mỹ thuật đó đó chứ ở đâu. Chắc chắn rồi. Thì em nghĩ là chắc vậy không? Thật ra em cũng nghĩ tới bảo tàng mỹ thuật, nhưng mà nếu như mình đến sai địa điểm có phải là mình mất nhiều thời gian hơn là vì mình search Google chỉ mất có khoảng vài giây thôi, nó sẽ ra liền luôn cái địa điểm. Mà em vẫn nghĩ là Bazo là điệp viên. Cái chi tiết này là tin cho mày ngày hôm nay. Trái phải, left or right? Biết được. Đi đâu? Không là niềm tin vậy luôn. Có niềm tin. Bao giờ? Kiều Ngân. Chi vậy? Cát Tường. Chi vậy cưng? Làm vậy chi? Sao hai người này có đi trong hai đứa nó có một đứa đó. Khổ gì vậy? Trời ơi. Bao giờ? Tôi đã đổi ý đó, mà không biết tôi đổi ý đúng hay không nữa nha. Đẹp quá. Kiều Ngân, lúc đầu tôi nói Let's Go, sao tôi để Kiều Ngân Kiều. Rồi, chỉ có Kiều ơi. Bạn sai rồi nghe, bạn là hãy làm lại từ đầu. Dạ. Điệp viên của biệt đội 6 Này, năm 2016. Kiều Ngân. Người đó là Kiều. Kiều. Điệp viên. Kiều. Tao hay Bazo rồi. Em là tin của người này nữa. Nghĩ sao mà hỏi bây giờ phải điệp viên không? Hồi đó tôi bị, tôi đã bị rồi một lần luôn. Tôi nhớ mà. Ban đầu mình nói Bazo rồi vậy hả? Bán đúng thôi mà sao mà Không nói gì đâu, tại thật ra vậy tôi cũng muốn coi chị Cát Tường với lại bạn phụ chung mà. Đó là ngày hôm nay tôi chả thường dụng gì, tôi nhìn tổng thể trò chơi tôi cũng chả biết tôi phải dùng cho cái gì. dùng thể lực. Tôi chả biết dùng. Bạn là kêu Kiều Minh Tuấn về. Rồi cuối cùng cái đoạn đi xe bạn làm được gì trong cái đoạn đi xe đó? Em không chả làm gì, em cũng dùng tiền để em trả tiền. Không, nhưng mà anh biết chỗ là em kêu đi nhờ xe của ban tổ chức. Anh mới biết á. Trả 100.000 lấy không? xe tới rồi sao vậy? Xe tới mà anh ơi. Anh ơi em đi rồi. Từ đầu của anh Ra mở cái ra. lúc mà chiếc xe ban tổ chức đi ra mà nguyên ba người này còn đứng ở trong đó là mấy cô cũng ghi là đi xe ban tổ chức rồi, nhưng mà xong cái nghĩ không lẽ ban tổ chức lại làm như vậy nó quá lộ. Nếu mà lên xe ban tổ chức xong thì là Tôi cũng nghĩ chính vì trường hợp là tôi nghĩ các bạn sẽ nghĩ là
tụi tôi sẽ đi xe ban tổ chức và các bạn nghĩ quá nhiều cho nên là sẽ gạt qua rồi tôi mới xài cái xe. Rồi hôm nay thì khách mời Hoa hậu chúng ta đã xuất sắc giành huy chương rất là xứng đáng. Chúc mừng Kiều Ngân. Bạn có thể quay lại chương trình Đội Sống nào Huyền Thịnh. Cảm ơn chị Thanh. Một tràng pháo tay cho Kiều Ngân nè. Rồi tiếp theo là bạn hãy bình chọn về một đội trưởng cho tập tiếp theo. Nói chung là nếu như mà ngày hôm nay mà không có suy nghĩ quá nhiều vấn đề thể lực đó là em đã chọn chị để cho cái âm dương hai đội của mình cân bằng nhau để chơi cho nó công bằng. Nếu như mà em nghĩ kỹ lại rồi không, em phải ăn gian chút mới được. Mình đã chơi thể lực nên em chấp nhận chịu nhục chị. Không, nhưng mà Bây giờ đây một lại là em mời chị đúng không? Chị làm đội trưởng tiếp theo. Sai lầm. Chị cảm ơn nãy giờ thấy chị khóa không? Rồi bây giờ cảm ơn em rất là nhiều. Nhân đây á, anh cũng chúc mừng em. Thật sự ra em lừa anh. Em làm em đóng rất là tốt, mọi người cứ nghĩ là em là điệp viên, em gánh cho bá Dô, nhưng mà không ngờ em giết em lật mặt bá Dô luôn. Em rất là khuyến khích mấy cái tính tình ở đó. Dạ mời các anh chị dùng bò bít tết cây tây chiên, tôm hấp nước dừa và cà pháo mắm tôm. Dạ. Sao tự nhiên cà pháo mắm tôm nó có liên quan gì vậy? Dạ. Cái đội gì ạ? Cái đội gì? Em xin một cuộn anh với chị tận răng luôn à, nước tương nước mắm cho tận răng. Đội của tôi đi thăm phải chúc mừng đội của tôi nè. Đúng rồi, đi thăm thì được. Chị xin nguyện massage cho em. Bới cơm kìa, Cát Tường. Dạ em xin bới cơm. Xin lỗi bá Dô. Nhưng mà không sao, dù gì á. Có người nữa. Nghi rồi. Không, chị vui. Thiệt, em phải sống thật đi. Chút xíu nó mới tồn tại được. Anh tồn tại đến ngày hôm nay là do lùi lách đó em. Biết rồi, đúng rồi. Được. Bây giờ em muốn vừa ăn mà vừa nghe rồi chị hát bài vậy đó đi. Ta nhớ ta thương chết sống hương ui mơ chốn hương mình. Chị hát ăn nói bụng. Mua ơi hai người. Ủa đứng nghe vậy hả? Có phần ước ao làm sao trở lại. Hôm nay đội trưởng Cát Tường có quà cho các thành viên, 5 trái sầu riêng cho 5 bạn. Trễ giờ rồi. Mình đi shopping đi anh ơi. Anh sẽ đi mua đồ cho em. Anh mua được không? Được. Ơi, đội trưởng ơi. Bye bye đội trưởng. Chị ơi, chị ơi. 2 giờ, cái gì làm đội trưởng em đến chơi cũng giờ lắm. Ê, nghe tiếng chuông quen quen. Thôi kệ bác đi. Tuần này bà Tường bà làm đội trưởng mà. Tiếng hồi ba cũng quýnh mình nè. Kiểu bây giờ mình mà đúng bà cũng quýnh nữa. Ôi, 2 người kia tới rồi kìa. Thấy cái gì ở dưới chân chị không? Trời ơi, cảm ơn chị tặng em hả? Trà sữa rồi ha. Mấy đứa có thấy cái gì không? Trời ơi, quà của chị hả? Thôi, bây giờ đó 5 trái sầu riêng này á là chị sẽ tặng cho mỗi đứa 1 trái. Còn 1 trái á chị sẽ tặng cho bạn Mây. Tại bạn Mây là bữa giờ là bận Chấn thương phải không? chấn thương nên vẫn còn nghỉ dưỡng. Để cho Mây đắng hàng chị Tường luôn với tới Mây, tặng Mây 1 trái sầu riêng. Còn 4 trái sầu riêng này chúng ta xử lý như thế nào? Bây giờ chị sẽ đọc tin nhắn của ban tổ chức. Khách mời sẽ ở khu vực cửa ra vào. Đội trưởng sẽ ra lệnh cho các thành viên nhìn tướng đoán người một lần. Nhưng các thành viên đoán mỗi người phải cầm 1 trái sầu riêng. Đoán đúng thì mới được bỏ ra. Sau khi đoán được khách mời, người này sẽ được tổ chức một cuộc thi tài để chọn thành viên. Bây giờ chị sắp đặt mỗi bên đứng 2 đứa một bên cho chị. Đó. Này nằm ở đây 2 cặp. But if you wanna cry, cry on my shoulder. Bây giờ 4 đứa cầm 4 trái sầu riêng để trước mặt của mình đi. Ủa sao phải được ăn hả chị? Chưa cưng. Đây, trái này giống của anh nè. Và bây giờ mời khách mời tiến ra khán đài. Cầm sầu riêng lên. Trời ơi, mình mới nói bả là đội trưởng Tôn. Nói trước rồi, không có tin. Trời ơi, mình bị hành hạ. Khoa. Ê, sau lưng kìa.
Michael Jackson. Đoán đi, chúng ta có thể đoán được từ xa. Trời ơi, sao mà đoán được? Ai chơi? Ở đây nè, đi ra đây nè. Lạ lùng, Bự khách quá mời vậy. còn lùng lùng không vậy trời? Đoán đi, ai đoán được thì tới đây nói kết quả cho tôi nghe. Mời khách mời. Sao bụng bự đi quá vậy vòng ta? Các quốc. Xung quanh đây. Hình ảnh thật là thân thương. Con biết rồi hả? Chú bé liên lắm. Ôi rất. Bộ đồ tóc mượn kìa. Ôi bụng bự quá. Cầm lên đá sầu riêng kia. Lan trên, lên. Ở đây đi. Ở trên đó chị. Ai nam mà vô Lan nữ? trên lên. Vương Khang. Về chỗ. Cầm một cái là may mắn rồi. Ôi. Lên. Tùng Leo. Về chỗ thằng kia. Mày chặt là 3 rồi. Về đó đứng, bỏ cái sầu riêng xuống. Về đó đứng. Ai ơi? Tiếp tục. Lên thì nào đoán được thì mới được bỏ xuống. Em hả? Rồi về bỏ cái sầu riêng. Bây giờ á, anh nói trước kìa. Tụi em có đi coi hay đi coi xiếc không? Nhớ đi, hay coi xiếc. Bà Cam hả? Anh không có nói nhiều. Tôi không có một cái tên nào trong đầu hết á. Trời ơi, chân nhỏ quá, bụng thì bự mà ống chân thì nhỏ xíu à. Nghĩ ra. Em đâu có mượn đâu. Thương má. Sĩ Thanh. Anh Vũ. Anh Vũ. Anh Vũ hả? Anh Vũ hả? Giờ Sĩ Thanh ra đây. Gia Bảo, chị. Không phải ra Phải rồi đi. Rồi có thể lộ diện ra chút xíu nữa cho bạn cái đồ đoán. Tôi nhìn cái bụng rồi, tôi nhìn cái nọng luôn rồi mà tôi không nghĩ ra được cái tên. Mời không, Khánh mời có thể bỏ áo khoác ra trước thôi. Bỏ áo khoác ra trước thôi. Tôi đến từ 1 tới 3 nữa thì các bạn. Gợi ý. Gợi ý. Khánh mời có một vợ một con. 1 vợ và 1 con rưỡi. Khách mời á là một người đẹp trai, có ánh mắt biết nói. Nhanh lên. Ủa, thiệt không biết. Ủa phải không? Khách mời là đạo diễn, kiêm diễn viên, danh hài, MC luôn. Mà cực kỳ nhiều tóc. Cực kỳ nhiều tóc. Cái anh diễn viên gì đó hài họ ít tóc quá. Ừ. Mà hay đóng cũng kịch luôn á. Ừ. Sao? Thôi trả lại cho nó một cái đi. Đoán sai, tạo điều kiện cho khách mời nãy giờ diễn lâu rồi, không một cái. Đoán sai lần cuối. Đoán đi. Kìa. Anh Bin. Anh biết nào? Anh Tô Hòa Thuận. Anh Tô Hòa Thuận. Mời anh Tô Hòa Thuận đến hôn Sĩ Thanh một cái. Làm rồi anh. Mời lên đi mà cắt cái đoạn được. Thật sự làm cái này mệt lắm. Nhưng mà phải nói một điều là vừa mệt mà vừa cảm thấy bị tủi thân. Bạn đã nói tôi bụng bự nè, rồi cái ống chân tôi nhỏ nè. Chúng ta đội thứ 6 ngày hôm nay hân hoan chào đón vị khách mời đặc biệt bạn Quốc Thuận, biệt hiệu là Mr Bean. Ngày hôm nay Ca Tường xin thông báo với quý vị khán giả đang theo dõi chương trình là về cái việc mà phân chia đội có một sự thay đổi một chút xíu. Không phải ai đoán được khách mời thì sẽ được về đội khách mời, mà chính khách mời sẽ đưa ra những cái cuộc thi nhỏ nhỏ để có quyền lựa chọn người về đội của mình. Rồi mời anh. Anh chọn em được không? Dạ được, nhưng không được, em với anh hôm nay là đối thủ. Tôi thì không thể nào tôi chọn hai bạn này được hết. Tại sao? Tôi không thích nam, hiểu không? Nếu mà thích hai cô này không thì nó trắng trợn quá. Chia ra đi anh. Cho nên bây giờ tôi chia ra nha. Chia ra. Hai nam hai lứa cặp bồ với nhau đi nha. Dạ. Còn hai nữ sẽ là cặp bồ với nhau. Tôi sẽ đưa cho mỗi bạn một cái bánh nha. Để lên mặt lăn xuống miệng hả anh? Lan Trinh, em rất là lanh, tặng em một cái bánh. Sĩ Thanh, em rất đẹp, anh tặng em hai. Đó. Rồi, bây giờ các bạn phải làm sao để bánh ở trên trán của mình mà tuyệt đối không được dùng tay, thấy chưa?
Các bạn phải làm sao cái bánh nó rơi vào miệng các bạn và các bạn phải ăn được. Nói chung là ăn mà phải ăn đẹp nữa kìa. Còn ăn mà ăn nó rơi vãi giống như Tuấn ăn á thì là chắc là anh sẽ không chọn nha. Rồi, bắt đầu. Đề nghị chúng ta hỗ rồi. Anh để cho. Rồi, để đi. Rồi, bằng cách nào đó. Tự nhiên em được bao miếng này nữa. Sao ngu để chồng lên. Gán anh ơi. Rồi, xong. Rồi. Bây giờ tới hai bạn nam làm. Tôi đề nghị hai bạn nam này, hai bạn phải nắm tay nhau và làm. Hai bạn nắm tay nhau đi. Rồi hai bạn phải sáp vào nhau. Rồi, càm đụng nhau. Càm đụng nhau. Rồi, làm đi. Rồi. Rồi. Rồi không được. Ăn đi. Rồi, bác Xô làm lại. Làm lại đi. Rồi, dậy xuống ăn đi. Rồi. Tôi quyết định tôi chọn hai bạn nữ. Thầy cúng thầy con thi cứ làm. Đồng chơi ngày hôm nay rất là công bằng. Chúc mừng anh. Nào, rồi ăn. Tí nữa sẽ thua. Chưa biết mèo nào mèo nào.